Người phụ nữ ngồi xổm trong góc run rẩy. Vài tên côn đồ đang tìm kiếm cô ta khắp nơi. Không xa vị trí của cô ta, Vương Tư Mậu đang trốn trong xe, vác máy quay phim chuẩn bị chụp ảnh bọn chúng. Vãn Nguyệt, người đó đến chưa? Cô đừng nói gì. Cứ đợi đi. Người đó nhất định sẽ đến. Lúc này, trong bãi đỗ xe yên tĩnh vang lên tiếng bước chân trầm ổn. Từ xa đến gần, Du Lãm Việt không chút do dự lập tức chạy ra. Một tay ôm chặt người đàn ông, giọng nghẹn ngào, bi thương. Anh cuối cùng cũng đến rồi. Anh không biết em một mình sợ hãi thế nào đâu. Uyển Nguyệt, là anh. Đại ca, sao lại là anh? Sao anh lại ở đây? Trợ lý của tổng giám đốc gọi điện cho tôi, nói cô gặp chuyện ở đây. Lưu Cẩm Thành không biết. Tất cả chuyện này đều là kế hoạch của Lưu Uyển Nguyệt. Thấy sắc mặt anh ta không tốt, con tưởng anh ta thật sự đã xảy ra chuyện gì. Uyển Nguyệt, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Em không sao, gặp phải mấy người say rượu quấy rối. Nhưng những người đó đã đi rồi. Vậy anh đưa em về nhé. Cảm ơn đại ca. Đợi sau khi về đến nhà, tối qua Uyển Nguyệt thật sự thiếu nợ tôi. Cô ta lại lấy điện thoại ra. Hello, chụp ảnh chưa? Không cần xóa, cứ giữ lại hết đi. Cô gửi cho tôi trước đi. Cúp điện thoại. Lưu Uyển Nguyệt sau khi xem xong ảnh đối phương gửi, lại ra ngoài. Sáng sớm hôm sau, tin tức mới bị dập xuống ngày hôm trước trên mạng lại một lần nữa bùng nổ, tăng lên tắp tìm kiếm. Đế Bắc Thần sáng sớm vừa tỉnh dậy xuống lầu, chuẩn bị ăn sáng cùng Lương Hiểu Chi. Nhưng vừa đến phòng ăn, đã bị cô con gái và cậu con trai yêu quý lườm nguýt. Lưu Vũ Nam liếc xéo anh ta một cái, đặt đua xuống rồi nhảy xuống ghế. Lưu Vũ Tình theo bước chân anh trai, trừng mắt nhìn tên cặn bã này liếc một cái, rồi trượt xuống khỏi ghế. Mê mơ. Sao thế này? Sao lại có biểu cảm này? Hai nhóc hừ một tiếng, hoàn toàn không có ý định để ý đến anh ta đang giận dỗi đấy. Tối qua, bà Trần, anh và cô Lưu ôm nhau ở bãi đỗ xe. Hôm nay lên cả tin tức rồi. Cái gì? Hot sốt gì? Tin tức ôm ấp gì? Tiêu Hàn Xuyên thấy anh ta như vậy, lập tức không biết nói gì cho phải, trực tiếp mở điện thoại đưa cho anh ta. Đây không phải tôi. Không phải sao? Vừa nói, anh ta vừa tiện tay mở to hình ảnh trên màn hình, phóng to xem, trong lòng khá nghi hoặc. Ai nhìn vào cũng có thể thấy, bóng dáng này rõ ràng là Đế. Lưu Vũ Tình dùng sức gật đầu, trong lòng tức giận không thôi. Vừa nãy con đã lướt thấy trên mạng rồi. Cậu bé vẻ mặt giận dữ đặt cuốn sổ nhỏ trước mặt Đế Bắc Thần. Bên cạnh, phía trên chỉ trích, nói là sẽ không cưới mẹ kế mà ba. Nói không giữ lời, không còn đẹp trai nữa. Tối qua cả đêm con đều ở nhà, không ra ngoài. Nhưng ba người trước mặt đều có vẻ mặt giống nhau, thể hiện sự nghi ngờ sâu sắc. Lưu Vũ Tình nhận ra, ba và mẹ không thể tái hợp sao? Lập tức hốc mắt đỏ hoe, trong lòng vô cùng buồn bã. Nghĩ đến đây, cô bé nước mắt lưng tròng. Con không thích ba nữa. Ba nói dối. Đế Bắc Thần và Tiêu Hàn Xuyên nghe xong đều ngẩn người, có chút không phản ứng kịp. Sau đó, cả hai người trong lòng đều vô cùng kinh ngạc. Uyển Uyển vậy mà lại mở miệng nói chuyện rồi. Tiêu Hàn Xuyên lập tức muốn bế cô bé lên dỗ dành, tay đã đưa ra rồi, nhưng chậm một bước. Uyển Uyển, ba thật sự không nói dối. Tối qua ba thật sự không ra ngoài, luôn ở nhà. Ba sao có thể lừa con được chứ? Cậu chủ nhỏ, cô chủ nhỏ, ông chủ nói thật đấy. Tối qua Lưu Uyển Nguyệt của thật có gọi điện thoại, nhưng chuyện này đã trực tiếp giao cho tôi rồi, không để ý đến. Sau đó tôi đã liên lạc với Lưu Cẩm Thành qua đó. Người trong ảnh chắc chắn là Lưu Cẩm Thành. Chẳng phải tin tức hôm qua đã bị dập rồi sao? Tôi đã dặn dò rồi. Theo lý thuyết, bên này đã lên tiếng thì bên ngoài phải dập xuống mới đúng. Bây giờ tôi sẽ hỏi xem chuyện gì đang xảy ra. Khoảng 5 phút sau, kết quả đã có. Chú ý, tin tức của nhà mình của thực đã dọn sạch rồi. Bên ngoài cũng đã gỡ bỏ gần hết rồi. Nhưng có một công ty truyền thông tên là Hóa Tình Vẫn đang lan truyền, chúng tôi đã kiểm tra rồi. Mỗi lần đối phương đăng tải đều có chú ý, quyết tâm muốn đẩy mạnh, khiến mọi người hiểu lầm rằng Đế Tổng đã đến mức sắp kết hôn. Cuối cùng cũng nghe thấy rồi, không khỏi siết chặt điện thoại, trong lòng tràn đầy tức giận. Vậy mà dám, trong tình huống đã nhận được thông báo, không những không gỡ xuống, còn cố tình tung ra. Thật lâu rồi chưa thấy ai không biết sống chết như vậy. Liên hệ với người phụ trách bên đó, chậm nhất 1 tiếng phải gỡ bỏ tin tức. Nếu không thì, trong ngày hôm nay, mạng xã hội đó không cần tồn tại nữa. Cúp điện thoại xong, Đế Bắc Thần quay đầu nhìn Lương Hiểu Chi. Bây giờ tin chưa? Lưu Vũ Nam không nói gì, vội vàng gật đầu. Lưu Vũ Tình cũng đưa tay nhỏ xíu lau nước mắt, nhưng miệng vẫn còn chu ra. Vậy lời vừa này có thể rút lại không? Lưu Vũ Tình chớp chớp mắt, đôi mắt long lanh. Cô bé khẽ nhớ lại một chút, nói ba xấu hình như hơi quá đáng. Con mở miệng nói một câu thích ba được không? Lưu Vũ Tình bĩu môi nhỏ tỏ vẻ từ chối. Không được, phải đợi ba và mẹ làm lành với nhau rồi.
mới có thể nói những lời như vậy. Nhưng cô bé chợt nảy ra một ý. Cầm lấy cuốn sổ nhỏ. Không ghét ba. Không sao đâu ba Trần, cứ từ từ thôi. Sau khi Lưu Hiểu Anh đến viện nghiên cứu, cô ấy đã bận rộn một lúc. Nhưng lúc nào cô ấy cũng lơ đãng. Đến nỗi hiệu suất làm việc chậm hơn bình thường rất nhiều. Sao vậy? Không sao, tối qua ngủ không ngon thôi. Nếu như vậy, vậy có muốn nghỉ ngơi chứ không? Đừng làm việc nữa. Lưu Hiểu Anh nghĩ cũng đúng. Đã không có trạng thái, vậy thì chi bằng cứ gác công việc lại. Dứt khoát ra khỏi phòng nghiên cứu, liên lạc với Thịnh Thế Ngữ hẹn anh ta ra ngoài uống cà phê. Gần đến tối, điện thoại vang lên. Lưu Hiểu Anh, là tôi, Lưu Cẩm Thành. Bây giờ cô có rảnh không? Nếu có thì ra ngoài nói chuyện về chuyện chuyển nhượng cổ phần của ông bà. Địa chỉ, số 260 đường Bắc. Nói xong, Lưu Hiểu Anh trực tiếp cúp điện thoại. Lưu Cẩm Thành nghe thấy tiếng tút tút bất ngờ, sắc mặt khựng lại. Vẻ không vui trong lòng hiện rõ trên sói mắt trắng kia đồng ý chưa? Lưu Cảnh Thành không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Mẹ đi cùng con, đi thôi. Rất nhanh anh ta đưa mẹ ra khỏi nhà. Lái xe đến nhà hàng Pháp đó. Con thật sự muốn đi sao? Bọn họ chắc chắn không dễ dàng đưa cổ phần cho con như vậy đâu. Hay là mẹ đi cùng con nhé? Không sao, một mình con có thể ứng phó được. 20 phút sau, Lưu Hiểu Anh đến nhà hàng. Sau khi vào trong, cô ấy liếc nhìn một cái, liền nhìn thấy Lưu Cảnh Thành ở vị trí gần cửa sổ và Lâm Tuyết Trinh. Nói đi, cô bị tiền làm mờ mắt rồi sao? Sao mà vội vàng thế? Lưu Hiểu Anh không thèm để ý, trực tiếp coi Lâm Tuyết Trinh như không khí. Luật sư Lưu muốn ký tên hay gì? Có gì cần tôi xem qua thì cứ đưa tài liệu cho tôi. Giải quyết sớm, xong việc sớm. Lưu Hiểu Anh, cô thật là không biết xấu hổ. Hai ông bà vất vả cả đời, danh dụng cả đời, cô cũng dám đòi. Cô không nghĩ xem mình là ai, có tư cách gì mà lấy. Sao lại không dám? Đây là ông bà thương tôi, tự nguyện cho tôi. Có vấn đề gì sao? Vấn đề lớn đấy. Cô không phải là người nhà họ Lưu chúng tôi, lấy đâu ra mặt mũi mà thừa kế cổ phần. Lưu Hiểu Anh, tôi khuyên cô nên biết điều một chút. Chủ động nói với nhị lang từ bỏ cổ phần này đi. Nói thật cho cô biết, chuyện này tôi sống chết cũng không bao giờ đồng ý. Tài sản của nhà họ Lưu chúng tôi, cô đừng hòng mơ tưởng. Thấy thái độ của bà ta vừa hống hách vừa tệ hại như vậy. Lưu Hiểu Anh nhướng mày, trong mắt lóe lên một tia chế giễu. Lâm Tuyết Trinh đã trịnh trọng đến thông báo như vậy, nếu không nhận thì chẳng phải để bà ta phí công một chuyến sao? Vậy hôm nay không phải gọi tôi đến ký tên, mà là đến khuyên tôi từ bỏ đúng không? Cơ nghiệp nhà họ Lưu là do ông bà gầy dựng từ hai bàn tay trắng, một tay tạo nên. Mỗi một đồng kiếm được đều là mồ hôi nước mắt. Sau này cũng là một tay tôi giúp đỡ, quản lý nhiều năm như vậy. Bản thân cô vốn dĩ không hề đóng góp công sức thực tế nào cho công ty, quả thật không có tư cách gì để thừa kế những cổ phần này. Cho dù hôm nay có cho cô thì các cổ đông cũng sẽ không đồng ý. Tôi khuyên cô nên tự giác từ bỏ đi. Đương nhiên, nếu cô cần tiền, tôi có thể tự bỏ tiền túi ra quy đổi cho cô. Cô cứ nói giá đi, tôi đều sẽ đáp ứng cô. Sao lại phải cho cô ta tiền? Nhà chúng ta cũng không nợ cô ta. Những cổ phần này vốn dĩ cô ta không xứng nhận. Bây giờ dựa vào cái gì mà còn phải bù thêm? Luật sư Lưu thật là hiểu lòng người. Chỉ tiếc là tôi người này xưa nay không mấy biết điều. Xin lỗi nhé, tôi đây cứ thích mấy cái cổ phần đó đấy, không thích quy đổi tiền mặt. Mấy người tự mà lo liệu đi. Nếu không phải có cái bàn chắn ở giữa, Lâm Tuyết Trinh suýt chút nữa đã muốn xông lên xé xác Lưu Hiểu Anh. Lưu Hiểu Anh coi như không thấy, đứng dậy nói, tôi còn có việc phải đi. Mấy người cứ từ từ nói chuyện. Hiểu Anh, đừng làm chuyện này trở nên quá khó coi. Chuyện này cho dù có làm lớn chuyện, cô cũng không chiếm được chút lợi ích nào đâu. Không chiếm được bất kỳ lợi ích nào. Nhưng bây giờ rõ ràng là tôi đang chiếm thế thượng phong mà. Hoặc là mấy người đi thuyết phục ông bà đi, đừng cho tôi cổ phần nữa. Chỉ cần mấy người làm được thì bỏ lại câu nói này. Lưu Hiểu Anh không hề quay đầu lại mà đi thẳng. Lưu Hiểu Anh vừa đi đến bãi đỗ xe, liền nhận ra ở cách đó không xa hai bóng dáng quen thuộc kia. Lúc này sắc mặt Đế Bắc Thần trông rất tệ. Anh ta sao vậy? Đế Bắc Thần hoàn toàn không ngờ sẽ gặp Lưu Hiểu Anh ở đây. Đối với Chu Dịch đến nỗi, vậy thì ngài cứ nhịn một chút, người đàn ông đó sắp kết hôn rồi. Anh ta không thoải mái thì có liên quan gì đến tôi? Giằng co mấy lần, cuối cùng vẫn giữ vững tinh thần nghề nghiệp, không thể thấy chết mà không cứu. Tốt bụng đi tới gõ cửa sổ xe. Cô Lưu, trùng hợp vậy sao? Sao vậy? Không liên quan đến cô Lưu. Lưu Hiểu Anh thấy anh ta cứ ôm bụng, cũng đoán ra được nguyên nhân. Anh ta đau dạ dày cả đời, bất chấp sự kháng cự im lặng của người đàn ông, trực tiếp ngồi vào trong xe. Làm gì? Không có gì, chỉ là không quen nhìn thấy ai đó trông như xác chết đến nơi rồi. Vừa nói, cô ta đã nhanh tay giữ lấy cổ tay người đàn ông. Khi Đế Bắc Thần còn chưa kịp phản ứng,
bắt mạch cho anh ta, rồi lại đưa tay trực tiếp ấn vào bụng người đàn ông. Cảm thấy thế nào? Cô đang làm gì vậy? Tôi đi theo Alata lâu như vậy rồi, tự nhiên cũng biết chút y thuật. Bây giờ khám bệnh cho anh không nhìn ra sao? Vừa nói, ngón tay cô ấy di chuyển dọc theo bụng anh ta một chút, rồi lại ấn xuống. Bây giờ có cảm giác gì không? Lông mày của Đế Bắc Thần gần như nhíu chặt theo động tác của cô. Chắc là viêm dạ dày cấp tính. Cô ấy rụt tay lại, lấy từ trong túi ra một chiếc ví nhỏ, tùy tiện lấy ra một chiếc hộp. Bên trong xếp ngay ngắn vô số cây, kim bạc dài ngắn, to nhỏ khác nhau. Cô ấy thuần thục xoay một cây kim. Sau khi khử trùng xong, liền kéo tay Đế Bắc Thần lại, cắm một cây kim vào tay anh ta dưới ánh mắt nghi hoặc của người đàn ông. Ô Lưu, cô đang làm gì vậy? Châm cứu mà cũng không nhận ra sao? Đương nhiên là tôi nhận ra rồi. Chỉ là cách điều trị của cô có vẻ hơi cổ điển thì phải. 5 phút nữa sẽ ổn thôi. 5 phút thời gian trôi qua trong sự im lặng của mọi người. Đến giờ, Lưu Hiểu Anh thuần thục rút kim cho Đế Bắc Thần. Bây giờ cảm thấy thế nào? Đây là thủ pháp gì vậy? Chỉ là thủ pháp điều trị thông thường thôi. Sau đó, cô ấy lấy từ trong túi ra một lọ thuốc, đổ ra một viên đưa đến trước mặt Đế Bắc Thần. Uống viên thuốc này đi. Do anh Lê Tơ nghiên cứu phát triển, đảm bảo ít nhất nửa năm sẽ không tái phát. Không có gì thì tôi về trước nhé. Dạ dày không tốt thì nhớ ăn uống đúng giờ, đừng uống rượu, chớp mắt đã đến thứ 7. Tiểu Chỉ, triển lãm tranh được lên kế hoạch tỉ mỉ bắt đầu vào buổi chiều. Hằng Hằng và Uyển Uyển sáng sớm đã dậy chọn cho mình những bộ quần áo nhỏ xinh xắn đáng yêu. Vẻ mặt thích thú của cô bé khiến Lưu Hiểu Anh không khỏi bật cười. Khi ở nước ngoài cũng không thấy các con vui vẻ như vậy. Bởi vì muốn làm mẹ vui mà. Sau khi chuẩn bị xong, ba mẹ con cùng nhau lên đường đến triển lãm tranh. Bên ngoài phòng triển lãm có nhân viên phụ trách xác minh thân phận. Hằng Hằng đã chuẩn bị sẵn sàng. Cậu bé hào hứng đưa thiệp mời qua. Cậu bé, các cháu không phải vừa mới vào trong sao? Sao lại chạy ra ngoài rồi? Khi Hằng Hằng và Uyển nghe thấy câu này, trong lòng đột nhiên hẫng một nhịp. Cô đang nói chuyện với chúng cháu sao? Chúng cháu vừa mới đến thôi ạ. Chắc cô nhận nhầm người rồi ạ. Cảm ơn cô đã xác nhận. Chúng cháu có thể vào trong được chưa ạ? Nhân viên bị vẻ đáng yêu của Lương Tiểu Chi làm cho ngơ ngẩn, quên cả Hằng Hằng vừa hỏi gì. Liên tục gật đầu. Được. Mời đi lối này. Hằng Hằng và Uyển nghe đến đây mới thở phào nhẹ nhõm, sợ bị nhận ra nữa. Vội vàng kéo Lưu Hiểu Anh cùng nhau vào cửa. Các con muốn bắt đầu từ đâu trước? Mẹ ơi, chúng ta bắt đầu xem từ tầng 1 nhé. Chưa đến nửa tiếng sau, Lưu Hiểu Anh đã say mê. Hai đứa nhỏ bên cạnh thấy cô ấy cứ nhìn chằm chằm vào tranh, không để ý đến chúng. Hằng Hằng biết cơ hội đến rồi. Cậu bé vội kéo em gái lén lút chuồn đi. Lúc này, Đế Bắc Thần cũng cùng Tiêu Hàn Xuyên đưa các con đi xem tranh. Thật khéo tay. Bắc Thần, ông Trần, cả ông cũng ở đây à? Một lát sau, Đế Cốc Thần và người phụ nữ đi cùng nhìn thấy Lương Tiểu Chi. Cậu bé gọi anh ta, rồi cùng nhau đi vào trong. Tiểu Chỉ thấy vậy, biết cơ hội đến rồi. Lưu Vũ Nam liếc mắt ra hiệu cho Lưu Vũ Tình. Lưu Vũ Tình lập tức hiểu ý, ra hiệu ok với cậu bé. Sau nhiều ngày xa cách, 4 đứa trẻ cuối cùng cũng gặp lại nhau. 4 người nhìn nhau cười. Chị ơi, mấy ngày không gặp, chị có nhớ em không? Uyển không nói gì, nhưng vẻ mặt lại vô cùng vui vẻ, cũng đưa tay ôm lấy Lưu Vũ Tình. Kế hoạch thuận lợi chứ? Tình hình bên mẹ bây giờ thế nào rồi? Mẹ đang xem xây xưa ở tầng 1. Nếu đã như vậy thì chúng ta tìm chỗ nào đó trốn tạm đi. Nếu không bị phát hiện thì không hay đâu. Được. Chúng ta đi bên này, tối qua em đã xem rồi. Bên này có khu vực dành riêng cho khách nghỉ ngơi. Được. Đi thôi. Đế Bắc Thần và ông Trần đang thưởng lãm một bức tranh phong cảnh. Tiêu Hàn Xuyên liếc nhìn bên cạnh, phát hiện các con không thấy đâu. Anh Trần, các con đâu rồi? Không thấy từ lúc nào vậy? Không để ý, nhưng chắc không chạy xa đâu. Lúc ông Trần vừa đến thì vẫn còn ở đây. Chỉ có mấy phút thôi. Tôi đi tìm trước. Tiêu Hàn Xuyên vừa nói vừa nhấc chân đi ngay. Ông Trần không cần lo cho tôi. Mau đi tìm các cháu đi, đừng để lạc mất. Đó là hai bảo bối lớn của Đế Tổng đấy. Cũng tại tôi kéo ông nói nhiều quá, nhất thời không để ý. Không trách ông, lát nữa tôi rảnh nhất định sẽ mang trà ngon nhất. Tự mình đến bái kiến. Được, ông mau đi đi. Đế Bắc Thần không chần chừ nữa, rút lôi. Vừa đi vừa lấy điện thoại gọi cho Hằng Hằng. Nhưng điện thoại reo mãi mà không ai bắt máy. Ngược lại, ở khu vực tranh màu nước tầng 2, thấy Tiêu Hàn Xuyên. Sao rồi, tìm thấy chưa? Ở đây cũng không thấy các con. Anh Trần đừng lo lắng. Trẻ con hiếu động, chạy nhanh là chuyện bình thường. Dù sao cũng chỉ ở trong triển lãm thôi. Chúng ta tìm lại xem.
Nếu không được thì nhờ nhân viên phát thanh tìm riêng. Anh phụ trách tầng 2, tôi đi tầng 1. Hiệu quả sẽ cao hơn. Khi đến Bắc Thần Súng Lầu, vừa hay thấy Lưu Hiểu Anh ngẩng đầu, đang ngắm nhìn bức tranh hoa sen trước mặt. Lưu Hiểu Anh liền tiếp thu hồi ánh mắt, chuẩn bị xem bước tiếp theo. Nhưng vừa quay người, lại bất ngờ chạm mặt một gương mặt quen thuộc tuấn tú. Sao anh lại ở đây? Vừa hỏi xong, anh ta chậm một nhịp mới nhớ ra các con vẫn còn ở phía sau. Anh ta có chút hoảng loạn, vội vàng quay đầu lại. Kết quả mới phát hiện ra các con đã không thấy đâu nữa. Cô đang tìm gì vậy? Không có gì. Không nhìn ra sao? Cô Lưu cũng đến xem triển lãm sao? Rất thích, mê mông. Thích những bức tranh trong triển lãm. Mỗi một bức đều là một tác phẩm nghệ thuật vô giá. Chúng có thể giúp trái tim đang ở giữa phố thị ồn ào tìm thấy một chút bình yên, đồng thời cũng có thể thưởng thức vẻ đẹp của nghệ thuật. Trước đây khi ở nước ngoài, tôi thường xuyên đi xem triển lãm tranh. Đế tổng cũng thường xem loại này sao? Ông nội thích sưu tầm tranh chữ, gặp được thì sẽ đến xem. Lưu Hiểu Anh gật đầu, cũng không có ý định nói chuyện nhiều hơn. Cô ấy do dự không biết có nên đi trước không. Lại nghe đối phương đổi sang câu hỏi khác. Cô đến một mình sao? Không phải là với người khác sao? Cái người khác này chỉ có thể là bạn bè, hay là không nói thì hơn. Cô xem kìa. Lưu Hiểu Anh nhìn bóng lưng anh ta rời đi, thầm thở phào nhẹ nhõm, lấy điện thoại ra gọi cho Lương Tiểu Chi. Kết quả điện thoại của cậu nhóc tắt máy, không gọi được. Lưu Hiểu Anh đành phải bắt đầu tìm kiếm trong phòng triển lãm. Xin lỗi, làm phiền một chút. Xin hỏi anh có thấy một cặp song sinh long phụng không? Các con khoảng 5 tuổi, trông rất xinh xắn, rất nổi bật. Không, từ nay đến giờ tôi không thấy đứa trẻ nào cả. Cảm ơn anh. Tiêu Hàn Xuyên nói xong vội vàng hỏi người tiếp theo. Chào anh, xin hỏi anh có thấy? Hỏi gần nửa vòng, kết quả không ai thấy bọn trẻ. Lưu Hiểu Anh vừa tìm vừa đi ngang qua một cặp đôi. Đột nhiên nghe thấy cuộc trò chuyện của họ. Vừa nãy người đàn ông kia tìm con, sao anh lại bảo là không thấy? Nếu tôi nhớ không nhầm, trước đó hình như chỉ có bọn trẻ đi qua thôi. Anh còn chưa nghe rõ người ta nói gì. Người ta nói là tìm cặp song sinh long phụng, nhưng vừa nãy chúng ta thấy là 4 đứa, 2 trai 2 gái. Đó rõ ràng là tứ sinh, hoặc là 2 cặp song sinh. Dù sao chắc chắn không phải là song sinh long phụng. Ra là vậy. Nhưng bọn trẻ nhỏ như vậy mà cũng đến xem triển lãm tranh sao? Nhìn cũng chỉ khoảng 4-5 tuổi thôi. Chẳng phải sao? Nghệ thuật phải bồi dưỡng từ nhỏ. Bọn trẻ bây giờ thật là giỏi giang.